sáo mèo từ cơ bản cho những người mới tập hoặc là chuẩn bị làm quen với nó. Thì sáo mèo nó có hai cái làn hơi. Thứ nhất là cái làn hơi nhẹ và một làn hơi mạnh, thì lúc đó mình sẽ nén hơn. Làn hơi nhẹ thì mình chỉ áp dụng cho nốt sòn, và làn hơi mạnh thì mình áp dụng cho nốt từ đồ tới đố. Thì làn hơi nhẹ là như thế này đây. Đó là làn hơi nhẹ, còn đây là làn hơi mạnh. Đó là hai làn hơi. Về phần mình áp cái phần miệng vào lỗ thổi thì các bạn đặt phần môi bao trọn cái vùng lưỡi lam, bạn áp vào và ép chặt hai khóe môi. Khi bạn thổi nhẹ như thế này, nó ra được tiếng này là ok. Còn nếu như bị xì hai khóe môi thì nên nhớ ép chặt hai khóe môi lại, không được xì hơi từ hai bên thì nó sẽ bị phí. Rồi mình sẽ đi từ áp lực hơi từ sòn tới đô, thứ tự các nốt cho các bạn. Đây là khi mình bịt hết toàn bộ lỗ bấm lại, thổi thật nhẹ thì ta sẽ được nốt sòn. Đây là nốt đô 1. Khi các bạn bỏ lỗ ngón út và nén hơi gấp đôi ở lỗ nốt sòn thì bạn sẽ được nốt đô 1. Kế tiếp dùng cái lực nén hơi đó, bạn mở tuần tự các ngón tay từ dưới lên trên thì bạn sẽ được tất cả các nốt rê, mi, mi dáng mình sẽ bịt lỗ rê lại, fa, sol, la, si. Và khi bạn dùng si dáng bạn sẽ bịt lỗ la lại, giữ tiếp lỗ la, buông lỗ ngón cái ra bạn sẽ được đô 2. Không được dùng đô 2 khi buông toàn bộ, đô 2 sẽ bị cao lên và không chuẩn nốt. Như thế này là sai. Rồi, thì có một số bạn trên diễn đàn có hỏi mình là khi họ bắt đầu một làn hơi họ thường nghe một tiếng bịch nhỏ. Tình trạng là như thế này đây. Đó, hoặc là như thế này. Lý do này là như sau. Khi bạn bắt đầu một làn hơi ở các nốt từ đô tới đố thì phải bắt đầu từ làn hơi mạnh ngay lập tức, nén từ bụng, ép khoang miệng lại và đẩy hơi trực tiếp vô lưỡi gà luôn. Còn những bạn bị trường hợp đó là bởi vì dùng làn hơi nhẹ mà chuyển tiếp sang hơi mạnh. Đó là lý do là bị như thế. Thì để hạn chế điều này, mình sẽ dùng kỹ thuật đánh lưỡi đơn, nén hơi và dùng lưỡi chặn ở phần môi trên và môi dưới. Khi bạn cần đẩy hơi vào thì chỉ cần lấy lưỡi ra thôi. Ở mỗi một nốt, ở mỗi chỗ bạn muốn ngắt thì bạn chỉ cần dùng lưỡi chặn ở giữa môi như thế này, đẩy lưỡi ra và chặn ở giữa môi lại, thì lúc đó hơi sẽ được ngắt, không còn tình trạng là đang ở hơi mạnh, khi giảm lại sẽ bị tiếng Việt. Đó. Kế tiếp thì mình sẽ hướng dẫn các bạn về các kỹ thuật trên sáo mèo. Thì sáo mèo cũng dùng bộ ngón, vậy nên mình có thể áp dụng cách lấy ngón từ bên số trúc qua, nhưng mà cách lấy của sáo mèo thì hơi khác một chút xíu. Ví dụ như là các bạn thổi ở nốt si dáng thì các bạn sẽ lấy ngón cách lỗ phát âm một lỗ, ví dụ như thế này. Đó. Hoặc nếu trường hợp
Như thế thì các bạn có thể lấy nửa lỗ hoặc là 1/3 lỗ như thế này đây. Ví dụ như trong bài Xuân về bản mèo thì có một đoạn đầu. Đây là cách lấy của sáo mèo. Thì ngoài ra các nốt phía sau cũng như thế luôn. Luôn là cách lỗ phát âm một lỗ. Rồi. Kế tiếp thì còn một số kỹ thuật tạo ra hiệu ứng rừng núi, như các bạn bịt nửa lỗ hoặc là bịt gấp một lỗ, ví dụ như thế này. Đây là mình che nửa lỗ dần và buốt xuống, buốt từ trên xuống nửa lỗ và ngưng, hoặc là mình gấp. Đây là mình gấp. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể lấy ngón như là sáo trúc. Nhưng mà những cái kỹ thuật này thì rất là ít xài. Thêm một cái nữa là lưỡi. Sáo mèo cũng có dùng kỹ thuật về lưỡi, như reo lưỡi. Đó là kỹ thuật về reo lưỡi. Thì để cho bài hát mà một bài sáo mèo mà trở nên vang xa thu tỏa, tạo ra âm sắc rừng núi, thì các bạn cũng kèm theo kỹ thuật thu tỏa hơi. Kỹ thuật thu tỏa hơi này thì cũng giống như bên sáo trúc thôi. Thì các bạn bắt đầu một câu hát hoặc kết thúc thì các bạn từ hơi ít tăng dần đều mạnh lên, và khi kết thúc câu hát thì các bạn giảm nhỏ nó đi, như thế thôi. Thì riêng về đặc trưng sáo mèo thì các bạn cũng có thể dùng kỹ thuật như thế này đây. Các lỗ từ đô 1 tới pha son la thì các bạn có thể tăng hơi thoải mái. Không sợ bị kịch lam. Nhưng các bạn nên chú ý các lỗ từ la, si gián và đố, tức là đô 2, thì các bạn phải đều hơi chứ không được mạnh. Mình làm ví dụ. Đó, như này các bạn đẩy hơi mạnh như dưới lên thì 3 lỗ la, si và đô 2 đều bị mất. Vậy nên chú ý là lỗ đô 2, si và la hơi mạnh đều. Đây là cách để các bạn thử. Bây giờ các bạn không bấm lỗ nào hết, mình sẽ thử ở trên lỗ đô 2. Các bạn tăng hơi từ nhẹ tới mạnh như thế này đây. Các bạn tăng từ nhẹ tới mạnh, lúc nhẹ nó sẽ còn tiếng rè nhẹ, rồi khi tăng dần lên nó bắt đầu nó ở cái ngưỡng nén hơi, nó sẽ kêu nốt đô 2, và các bạn cứ tiếp tục tăng dần tới khi nào mà nó không còn kêu nữa, tức là đó là ở cái giới hạn vượt quá của đô 2, thì các bạn nhớ không nên được đạt tới cái quãng đó. Tới ở cái quãng đó thì các bạn nên giữ lại thôi, không nên tăng nữa. Đó là cái lực hơi ở đô 2.